Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng điểm qua hai cái tư duy. Phải gọi là nếu mà các bạn lỡ có cái này á, thì gần như các bạn làm cái gì đi chăng nữa, các bạn cũng gần như là cầm chắc thất bại. Tôi nói thiệt. Và nếu các bạn không tin á, thì trong cái bài này tôi sẽ show ra hết cho các bạn thấy những câu chuyện, những ví dụ, những hình ảnh mà có thể rất là quen thuộc với các bạn để mà minh họa cho hai cái tư duy này. Thì cuối cùng hết, cái mục đích chính của cái bài này với những kinh nghiệm của tôi, những đúc kết, những quan sát của tôi trong cuộc sống thực á, thì tôi mong rằng sẽ giúp các bạn nhìn thấy rõ hơn về cái tác động, cái sự nguy hiểm của hai cái tư duy này. Và thông qua đó, chúng ta sẽ có những cách đối phó, chúng ta sẽ thay đổi một chút xíu về cái góc nhìn, cái cách hành động của mình trong cuộc sống. Thì như vậy cuộc sống tốt hơn rất nhiều mà, đúng không? Tại vì chung quy lại, đừng có quên cái tiêu đề của cái bài này nha. Tư duy cầm chắc thất bại, dính vô là mệt lắm đó. Bây giờ mình vô cái đầu tiên ha. Rồi, hello bà con cô bác, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình. Bây giờ mình sẽ vô cái tư duy cầm chắc thất bại đầu tiên ha. Và có thể mà khi mà tôi bật mí cái tư duy này, nhiều người sẽ hết hồn. Tại vì thoạt nhìn qua thấy nó đúng vô cùng luôn á. Nhưng nhìn kỹ lại thì thấy nó hơi sai sai. Nhìn kỹ lại thì thấy nó hơi bị nguy hiểm đó ha. Đó là cái gì? Rất nhiều người trong chúng ta có một cái suy nghĩ là khi mà làm cái gì đó phải làm thật thì mới giỏi được, đúng không? Kinh nghiệm sẽ dạy nên con người, đúng không? Phải làm thôi. Muốn giỏi thì lao vào mà làm. Ví dụ muốn mở một cái quán cà phê đi, đúng không? Thì cho dù là chưa có một cái kinh nghiệm gì, hãy cứ mở đi. Làm tới đâu tính tới đó, làm tới đâu học tới đó, đúng không? Phải làm mới giỏi chứ. Và trong cái quá trình suy nghĩ như vậy đó, nó sẽ phát sinh ra một cái cơn hưng phấn chẳng hạn. Nếu mà mình thành công thì mình thành tỷ phú à nha. Nghe sướng đúng không? Nên có bao nhiêu tiền lấy hết mở quán cà phê. Làm thật thì mới giỏi, đúng không? Đó. Các bạn nghĩ gì về cái tư duy này? Từ từ tôi giải thích. Tôi lấy thêm một cái ví dụ thứ hai. Ví dụ bạn muốn là nhà đầu tư đi, bạn để dành gì đó được 100 triệu thì bạn sẽ có suy nghĩ như sau? Đầu tư thật thì mới giỏi lên được người ơi. Phải đầu tư thật. Đầu tư thật mới có cảm giác, mới có feel liền, mới thắng được, đúng không? Mới thực tế được chứ, đúng không? Mà nếu mà mình thành công thì 100 triệu này biết đâu nó tăng lên 500 triệu sao ta? Quá hấp dẫn chứ gì nữa. Hoặc là bây giờ muốn mở shop, bây giờ có nhiều vốn bỏ hết nhập hàng về, phải bán thật, đúng không? Bán thật mới giàu được. Bán chơi nhỏ nhỏ chán, chơi lớn luôn. Mở một cái shop mà lỡ thành công thì kiếm tiền tỷ như chơi á, đúng không? Rất nhiều người làm một cái gì đó luôn có tư duy phải làm thật mới giỏi, làm thật và thậm chí là chơi lớn luôn, chơi bung nóc luôn mới giàu được, đúng không? Có phước làm quan, có gan làm giàu mà, đúng không? Nhưng coi chừng đấy các bạn, cuộc sống của tôi đã nhìn thấy rất nhiều những hậu quả của cái tư duy này rồi đó. Bây giờ nè, tôi sẽ giải thích cho các bạn nghe ha. Và tôi sẽ giải thích bằng một câu hỏi. Vì trong cái hoàn cảnh này, giải thích bằng một câu hỏi nó sẽ ép phê hơn nhiều so với một câu trả lời. Bây giờ tôi hỏi các bạn một câu có thể không hề liên quan ha, để coi bạn thấy làm sao. Tưởng tượng bây giờ bạn là cái người mới học chơi đánh cờ đi, thậm chí là chưa biết đánh cờ nữa, mới biết sơ sơ thôi. Và bây giờ có một cái kịch bản là bạn đi kiếm một cao thủ, bạn rủ họ chơi đánh cờ ăn tiền, thí dụ vậy. Và đặc biệt là cái tiền ở đây là khá là cao, thậm chí là tất cả số tiền bạn có luôn á. Bạn dám rủ không? Bạn là một tay mơ trong cái môn chơi cờ, bạn rủ một cao thủ cờ tướng hay là cờ vua gì đó đánh ăn tiền. Bạn nhìn thấy cái hành động này có ngu ngốc không? Quá ngu ngốc. Tại vì sao? Xác suất thua gần như là 100%. Đụng cao thủ là đứt thôi, không thể nào thắng nổi, đúng không? Đó là một hành động ngu ngốc. Và đây cũng chính là cái mà những người có cái tư duy phải làm thật mới giỏi, kể cả trước đó họ chưa biết gì, phải làm thật mới giỏi, phải chơi lớn mới ngon, có gan làm giàu. Đây là cái tư duy mà những người đó đang mắc phải đó các bạn ơi. Bây giờ quay trở lại cái ví dụ mở quán cà phê đi. Ví dụ bạn mở quán cà phê trên một con đường nào đó đi, đúng không? Thì về căn bản á, bạn mở một cái quán cà phê trên cái đường đó đó, nó y hệt như cái câu chuyện bạn đánh cờ vậy đó. Bạn là người mới, chân ướt chân ráo chả biết gì cả. Bạn mở trên cái con đường đó, thì trên cái con đường đó đã có những người mở quán cà phê trước bạn rồi. Bạn đang đánh cờ với những thằng đó đó. Đó là những thằng dày dặn kinh nghiệm hơn bạn, nhiều tiền hơn bạn, và thậm chí là có khách trước bạn. Và bây giờ bạn mở trên con đường đó có nghĩa là bạn đang chơi một cái cuộc chơi giành giật khách hàng với những cái quán sẵn có. Bạn nhắm bạn đánh lại mấy thằng đó không? Bạn đánh lại không? Người ta biết marketing, người ta biết quản trị, dòng vốn, người ta có mối quan hệ, người ta có nguồn hàng tốt, người ta có tất cả luôn. Và người ta đang cộm cán trên cái con đường đó. Còn bạn mở ra, bạn chả có cái gì cả, đúng không? Và cái quán của bạn cùng lắm cũng bình thường thôi, chứ chả phải gọi là cái gì đặc sắc để mà thu hút khách. Thì cái kết cuộc có thể dễ dàng nhìn thấy các bạn.
Kết cuộc có thể dễ dàng nhìn thấy. Ai cũng tin là mình thắng hết. Nhưng mà thắng vì cái gì? Mình có cái gì để mình thắng? Hay là kết cuộc thực sự sẽ là thua? Bạn thử mở coi. Rất nhiều người nghe tới cái khúc này là cảm nhận được liền, tại vì họ đã từng ở trong cái tình huống đó. Bạn chơi một cái ván cờ mà bạn là tay mơ, người ta là cao thủ mà bạn vẫn tin bạn thắng thì tôi quá nể bạn. Đó là cái sự nguy hiểm của cái tư duy là làm thì mới giỏi, phải làm thật thì mới ok. Mà thưa các bạn nha, tôi nói thiệt, làm thật thì thua cũng là thua thật nha. Làm thật là thua thật đó. Tưởng tượng bây giờ bạn có 200 triệu, bạn vay thêm 300 triệu nữa bằng mở quán cà phê, rồi bạn thua lỗ, bạn mất mấy trăm triệu lần đó. Và cái này nó có thể ám ảnh bạn cả cuộc đời luôn đó. Mà chưa chắc nha, biết đâu nó còn dính những cái khoản nợ khác nữa. Trời ơi, cuộc đời nó lao thẳng xuống vực luôn, vì ham làm thiệt. Rồi ví dụ bạn thất bại để bạn học được cái kinh nghiệm gì ở đây? Có học được gì đâu. Ngoại trừ bạn lờ mờ bạn nhận ra mình yếu quá, còn mấy thằng đó mạnh quá mình chơi không lại. Nhưng mà bây giờ vốn không còn nữa rồi, thất bại, rồi tinh thần suy giảm. Học được cái gì ở đây? Chả học được gì cả. Thành ra làm tới đâu học tới đó. Mà chơi lớn quá ngay từ đầu là dễ ra đi lắm. Mà một khi đã thất bại rồi thì đâu có còn cái gì nữa. Rất nhiều người thất bại trong cuộc sống này họ chỉ có duy nhất một ước mơ thôi, là ước mơ được sống trở lại cuộc đời bình thường. Bạn phải hiểu cái chuyện đó. Thành ra chơi là phải chơi lớn, có gan làm giàu, đúng không? Làm là phải làm thật. Những cái tư duy đó nó có thể hủy hoại cuộc đời của các bạn đó, tôi nói thiệt. Một cái cuộc chơi mà 95% những người tham gia là thua, chỉ có 5% là thắng thôi. Những cuộc chơi như là khởi nghiệp này nọ đó, thậm chí là đầu tư á. Vậy mà mình chưa biết gì hết, mình vào và mình vẫn tự tin là mình nằm trong số 5% thắng. Thì đó là một cái con người lạc quan quá mức, lạc quan tới mức tiêu cực và nguy hiểm luôn. Quá nguy hiểm. Và những người đó là những người gần như là cầm chắc thất bại khi làm một cái điều gì đó. Nha, hãy luôn nhớ cái ví dụ về cái việc rủ cái người cao thủ chơi cờ và chơi cờ ăn tiền ha. Hãy luôn nhớ cái việc đó nha. Tôi đã từng thấy những người mà mới mở shop mà hưng phấn quá. Cái bạn nó bán khô bò các bạn. Bạn nó quyết định mở một cái shop online và bạn đó có nhiều tiền, bạn đó nhập hàng hết. Trong cái cơn hưng phấn, bạn đó nghĩ là mình sẽ bán rất nhiều khô bò. Cuối cùng hết, tôi không biết là tới thời điểm hiện tại là mấy năm rồi, cái số lượng khô bò tồn kho của bạn là đã tiêu thụ hết chưa, tôi nói thiệt. Trời ơi, lên mấy cái sàn thương mại giống như Shopee, Lazada, trên đó cao thủ nhiều lắm. Khách hàng cũng nhiều đó thôi, đúng không? Bây giờ bạn muốn bán được thì bạn phải thắng được những cái shop đó chứ. Bạn phải giành được khách từ những cái shop đó chứ. Đánh cờ đó, nhắm đánh lại không? Shop người ta là shop yêu thích, người ta có cả 100.000 follow. Gõ từ khóa cái là ra shop của người ta à. Thắng kiểu gì? Rồi quay qua ví dụ đầu tư chẳng hạn, vô thị trường, đúng không? Có người thắng phải có người thua chứ, vậy ai thua? Có người chốt lời thì phải có người đu đỉnh chứ, vậy ai đu đỉnh? Coi chừng là cái người không biết gì là người dễ đu đỉnh nha. Các bạn thấy nguy hiểm chưa? Bao nhiêu công sức tích góp có thể ra đi trong một thời gian rất ngắn vì khoái làm thiệt làm lớn, đúng không? Có gan làm giàu mà, nguy hiểm lắm. Vậy thì bây giờ tôi sẽ đi tới cái phần giải pháp ha. Cái phần giải pháp thực ra nếu mà gọi đơn giản thì vẫn là cái ví dụ về đánh cờ thôi. Muốn đánh thắng thì trở thành cao thủ trước đi. Tại vì trở thành cao thủ thì chưa chắc thắng hết, nhưng chắc chắn là không thua một cách vớ vẩn, không có những cái quyết định ngu ngốc, đúng không? Vậy thì hãy trở thành cao thủ. Trở thành cao thủ rồi thì mới tính gì tính, còn không thì dễ đứt lắm. Và cái công thức để trở thành cao thủ mà tôi cũng đã từng bật mí một lần rồi, đó là cái công thức 3 bước. 1 là học, 2 là thực hành và 3 là làm thật. Đó là cái con đường trở thành cao thủ các bạn. Có thể nhiều người sẽ thắc mắc cái sự khác nhau giữa thực hành và làm thật, đúng không? Thực ra nó khác chứ. Mặc dù là về ngữ nghĩa thì có thể tôi đang nói không đúng lắm, nhưng về cái suy nghĩ của chúng ta về những cái từ này thì tôi nghĩ là tôi đang nói những cái rất khớp với góc nhìn của các bạn. Thực hành ở đây có nghĩa là mình làm thử, mình làm nhỏ, mình test. Và khi mà mình test, mình làm nhỏ ok rồi, mình mới làm lớn, lúc đó mới là làm thật. Và mình nâng lên từ từ. Thành ra cái công thức 3 bước mà tôi đang chỉ các bạn nó không chỉ giúp các bạn trở thành cao thủ, mà nó còn giúp các bạn chơi vô cùng an toàn trong bất cứ cuộc chơi nào. Mới vô đúng không? Muốn làm cái đó đúng không? Đừng làm. Hãy bắt đầu bằng học đi. Học tất cả những gì cái môn đó cần. Ra nhà sách thấy cuốn sách nào, mua, đọc hết, mua cuốn khác. Ít nhất là mình cảm thấy ok, mình tự tin về hiểu biết của mình về cái ngành đó. Thì lúc đó mình mới có thể bắt đầu qua cái bước tiếp theo được. Mà đọc sách, xem video, đọc báo nó cũng chưa đủ. Nó phải chạy đi vòng quan sát thị trường các thứ. Nhìn, học từ sách vở, từ lý thuyết, từ kinh nghiệm, học từ tất cả các nguồn các bạn. Các bạn phải có cái sự sẵn sàng đó. Còn các bạn lười quá thì các bạn đứt thôi. Không bao giờ các bạn có đủ cái sự hiểu biết để trở thành cao thủ. Tôi nói thiệt, mình phải đặt cái sự hiểu biết đó ở cái nền tảng ban đầu chứ. Đó là bước đầu tiên là học đó. Sau khi mà học xong cảm thấy mình cũng tự tin rồi, mình biết sơ sơ rồi, nhưng cũng đừng hưng phấn quá. Đừng có chơi bung nóc, hãy chơi nhỏ thôi. Ví dụ đầu tư thì lấy cái tiền nhàn rỗi, lấy cái tiền ít ít á, đầu tư thử để hiểu thị trường. Đấy, còn không thì đầu tư nháp cũng được. Tôi đã từng chỉ cái bài đó mà. Bạn thích đầu tư
Bạn dự đoán cái giá đó sau 1 tháng nó sẽ tăng bao nhiêu đúng không? Bạn lấy tờ giấy ra, bạn ghi bên đây là mã cổ phiếu, ví dụ ABC chẳng hạn. Cái cột thứ hai là giá hiện tại, cái cột thứ ba là giá bạn dự đoán sau 1 tháng nữa, cái cột thứ tư là lý do tại sao nó tăng giá. Bạn thử bạn dự đoán coi, nếu bạn dự đoán đúng liên tục thì có nghĩa là cái khả năng nhận định thị trường của bạn tốt rồi đó, ok rồi đó. Thì bắt đầu bỏ tiền vô, rồi nâng từ từ. Bạn sẽ trở thành cao thủ thôi và đừng có gấp. Trời ơi, trở thành cao thủ làm sao nhanh được, đúng không? 3 bước nha, 3 bước cực kỳ quan trọng. Học, thực hành và làm thật. Mở quán cà phê này nọ cũng vậy. Các bạn không hiểu gì về nguồn hàng, không hiểu gì về cái việc tìm khách, không hiểu gì về cái việc mà nhân viên của các bạn có thể hoàn toàn ăn cắp tiền của bạn đó. Bạn quản lý cái việc đó như thế nào, rồi những cái thủ tục này nọ, đúng không? Rồi lên một cái menu như thế nào để có thể đảm bảo lợi nhuận tốt nhất, rồi chọn mặt bằng như thế nào. Bạn không biết cái gì về cái đó cả, bạn chơi sao lại. Bạn phải biết hết những cái việc đó. Bạn thích gọi nó là lý thuyết cũng được, còn không thì bạn cứ gọi đó là kinh nghiệm cũng được. Bạn phải biết tất cả những cái đó. Hãy mua sách, hãy lên YouTube, hãy học những khóa học về mở quán cà phê. Bạn nên biết hết những cái đó là cũng ok rồi đó. Bước 1 học rồi đó. Bước 2 làm thử. Làm thử ở đây có thể hoàn toàn là đi xin việc để làm phục vụ cho những quán cà phê nổi tiếng. Bởi vì vô cái ruột đó mình biết nhiều hơn cái quy trình. Tại sao lại không đầu tư cho những kinh nghiệm đó, đúng không? Đó là cách rất tuyệt vời. Rồi sau đó có kinh nghiệm đủ lông đủ cánh, bắt đầu ra mở một cái quán nhỏ xíu cho tôi. Ra mở một cái quán nhỏ thật nhỏ cho tôi. Rồi sau đó nâng lên từ từ các bạn. Các bạn đừng gấp, vì các bạn gấp, các bạn chưa cái gì hết, các bạn nhảy vô các bạn làm là dễ ra đi lắm, dễ đứt bóng lắm. Và nếu mà như vậy thì các bạn đã ôm một cái tư duy cầm chắc thất bại rồi. Cái câu chuyện mà nợ 500 triệu mà tôi kể các bạn hồi đầu, thực ra đó là một cái câu chuyện có thật mà một khán giả gửi cho tôi các bạn. Cũng mở quán cà phê rồi nợ 500 triệu, mới 28 tuổi thôi. Trời ơi, cái quãng đời còn lại kiếm đâu ra tiền để trả 500 triệu đây. 28 tuổi. Mà bây giờ tôi làm cho các bạn một cái bài toán cơ bản nha. Ví dụ như là bạn đó sẽ đi xin một cái công việc gì đó đi, và lương mỗi tháng của bạn là được 10 triệu đi. Bây giờ cho bạn đó không ăn để sống luôn á. Cứ cho là hít không khí để sống luôn. Bây giờ làm lương mỗi tháng 10 triệu, lấy hết ra để trả nợ. Thì 500 triệu bạn đó cần 50 tháng mới có thể trả hết. 50 tháng ở đây là hơn 4 năm. Các bạn tưởng tượng 4 năm trời làm việc quần quật mà 100% thu nhập của mình phải lấy hết ra để trả nợ. Bạn sống nổi cuộc sống đó không? Mà chắc gì bạn đã kiếm được một công việc 10 triệu một tháng. Mà tôi đang tính một cái trường hợp lý tưởng là coi như hít không khí để sống, không cần ăn, không cần sinh hoạt, không cần xài tiền luôn đó. Các bạn thấy đủ bi kịch chưa? Rồi chưa tính nó còn tiền lãi nữa các bạn. Rồi bạn trả trễ, rồi người ta nâng lãi lên, người ta phạt bạn cái tiền trả muộn. Nó lẫn quẩn các bạn. Các bạn không thoát nổi cái đó đâu. Và cái bạn đó đã phải bán nhà để mà kết thúc cái cơn bi kịch đó chỉ vì một cái lần hưng phấn của cái tư duy cầm chắc thất bại này. Các bạn thấy đau đớn chưa? Nên thành ra đây là một cái chuyện nghiêm túc nha. Đây không phải là nói chơi, nói đùa nữa, mà đã có rất nhiều những trường hợp như vậy. Các bạn cứ vào group của Web 5 ngày 9 giờ tối từ thứ 2 tới thứ 6 hàng tuần, vào mà đọc chuyên mục tâm sự buồn vui. Trời ơi, những cái cuộc đời này nó xảy ra quá nhiều mà người ta vẫn không học được cái gì cả. Làm ơn nhớ, muốn chơi một cái gì đó hãy trở thành cao thủ trước đi. Mà trở thành cao thủ có nghĩa là 1 là học, 2 là thực hành, tới cái thứ 3 mới làm thật các bạn nha. Làm ơn nhớ nha, đừng có dại dột mà rủ cao thủ đánh cờ nữa. Tôi lại mấy ông cô nội. Rồi hello bà con cô bác, chúng ta sẽ tới với cái tư duy thứ 2 ha. Cũng là cái tư duy làm cho các bạn cầm chắc thất bại khi các bạn làm một cái điều gì đó. Đó là cái gì? Đó là cái suy nghĩ ai ơi, người ơi, bà con ơi, cô bác ơi, hãy tự thay đổi vì tôi được không? Đó là cái suy nghĩ mà muốn người khác thay đổi vì mình nữa các bạn. Tại sao tôi tốt quá mà không ai nhận ra và yêu tôi nhỉ? Sao tôi vẫn FA nhỉ? Muốn ai đó tự giác thay đổi vì mình. Hoặc là khi các bạn làm kinh doanh, các bạn thường sẽ có suy nghĩ là sao sản phẩm tôi tốt quá, tôi cũng buôn bán tử tế quá, mà sao không ai mua đồ của tôi hết. Hoặc là làm YouTube, kiểu như là trời, video tôi thấy tôi hay nhức nách luôn, mà sao ít view quá, kiểu như đó. Post lên có mấy chục view cũng nản thiệt. Hoặc là bây giờ ở nhà trọ đi, lỡ ở xui với một cái người bê bối đi, cứ xả rác ở dơ này nọ đó. Mình nhắc hoài mà sao nó cứ bê bối, sao mày không thay đổi vậy, ví dụ vậy. Luôn muốn người khác tự động thay đổi vì mình. Đây là tư duy cầm chắc thất bại. Cái bài này tôi sẽ nói đi nói lại rất nhiều cái chữ này để các bạn hiểu. Tất cả những ví dụ tôi vừa kể là những tư duy cầm chắc thất bại. Tại vì mọi người sẽ không thay đổi vì bạn đâu. Mọi người sẽ không tự nhiên thay đổi vì bạn đâu. Mà bạn muốn mọi người thay đổi á, hãy xem đó là nhiệm vụ và kỹ năng mà bạn cần có. Hãy tư duy như vậy nha. Muốn người khác thay đổi vì mình á, hãy xem đó là một kỹ năng. Nếu được, xem nó là một cái nhiệm vụ mà bạn cần phải master. Bạn cần phải thông thạo, tinh thông thì bạn mới giỏi được. Bạn mới có thể khiến người khác thay đổi. Còn bạn muốn họ tự thay đổi vì bạn thì mơ đi, không có đâu. Thậm chí là quên đi cái hy vọng đó đi, không có đâu. Vậy thì bây giờ tôi tóm sơ tới khúc này ha, trước khi mà giải thích sâu xa hơn.
Hai thứ các bạn cần nhớ tới thời điểm hiện tại. Một là hãy chấp nhận cái việc người ta sẽ không tự thay đổi vì bạn đâu. Dù họ là ai, dù họ là khách hàng, dù họ là người yêu, dù họ là cái người ở trọ chung với bạn ABC, họ không thay đổi vì bạn đâu. Hãy chấp nhận đi. Quên đi đầu hàng cái mong cầu đó đi. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là hãy xem đây là một kỹ năng. Mà kỹ năng thì phải học hành mới giỏi được. Ồ, hóa ra cái tư duy thứ hai này lại có liên kết với tư duy thứ nhất. Chúng ta vẫn cần những cao thủ trong lĩnh vực thuyết phục. Và hãy xem thuyết phục là một kỹ năng. Mà muốn học kỹ năng, muốn biết những cách ứng xử trong giao tế với những người xung quanh thì còn cách nào khác ngoài việc học. Thực ra cái bài này, cái dã tâm lớn nhất của tôi là vẫn chỉ muốn cổ vũ việc học thôi. Để các bạn nhìn thấy ứng dụng của sự học trong hầu hết những khía cạnh cuộc sống. Nó có thể bảo vệ được cho cuộc đời của các bạn đấy. Và nó giải thoát được rất nhiều những cái chuyện bất hạnh. Bây giờ tôi sẽ quay trở lại với một cái ví dụ rất là khó xử lý. Ví dụ như bạn còn trẻ đi. Bạn lên những thành phố lớn ở trọ để học hành, đúng không? Và bạn xui, bạn ở chung với một đứa trời ơi đất hỡi luôn. Trời ơi, nó bê bối, nó ở dơ, nó xả rác lung tung. Đại khái như vậy. Thì xử lý như thế nào? Nếu mà bạn không hề biết học về giao tiếp, về tâm lý, thì gần như bạn chả có cách nào để xử lý cả. Bạn chỉ cùng lắm là than phiền với nó thôi. Và bạn càng than phiền nó càng không nghe, nó chọc bạn tức chết luôn, đúng không? Và rất dễ xung đột, rất dễ chửi lộn. Và đặc biệt là cái thứ bạn muốn, nó vẫn không làm, nó vẫn không thể sạch sẽ lên, đúng không? Đó là tư duy của một người không hề có kiến thức về tâm lý, về giải quyết vấn đề, về giao tiếp. Nhưng giả sử bạn là một cái người ham học đi, bạn thường xuyên đọc những sách về tâm lý, bạn thường xuyên đọc những sách về giao tiếp, bạn thích và xem những nội dung giáo dục liên quan tới câu chuyện giải quyết vấn đề, thì thực ra lúc này bạn xử lý những cái việc này rất dễ các bạn. Ví dụ bản thân tôi đi, cái câu chuyện này tôi có thể đẻ ra liền luôn 3 cái option mà tôi có thể nghĩ ra được liền trong 5 phút. Vì không phải tôi giỏi, mà là vì tôi đã có trang bị kiến thức về giải quyết vấn đề, về những cái thủ thuật tâm lý cơ bản trong cuộc sống. Và đó là giá trị của việc học các bạn. Và để tôi nói thử coi các bạn nghe những cái cách này nó có ok không ha. Thứ nhất, nếu mà trường hợp mà cái đứa ở chung với mình mà nó quá dơ, đúng không? Thì option số 1 là option cực đoan, dứt khoát không phải suy nghĩ, chuyển chỗ liền ngay lập tức. Đó là cái số 1, không có gì phân vân cả. Còn cái số 2, giả sử nó mới chớm thôi, cái sự bê bối nó vẫn tạm tạm thôi, nó chưa có quá là tệ hại, thì tôi có thể cho nó một cái lời nhắc nhở. Mục đích của cái lời nhắc nhở này là để test cái ý thức của nó. Thì lúc này tôi chỉ nhắc nhở bình thường thôi. Ê mày, mấy cái đồ này nọ mày xài xong là mày dọn lại cho gọn đi. Chứ nhìn bày hay quá mày. Nhìn cũng bẩn bẩn mày. Bốc mùi này nọ dơ lắm. Thôi tao nhắc một lần thôi nha. Nói chung là tao ráng giữ vệ sinh chung. Thì mày cũng ráng xíu. Tại vì đâu phải mình ở mình đâu. Ở chung mà. Thí dụ vậy. Đó. Đây là cái lời nhắc để tôi test xem cái ý thức của nó tới đâu. Là coi như nhắc lần 1 ha. Và đó gần như là cái động thái thứ hai, cái option thứ hai tôi có thể nảy ra trong đầu khi mà giải quyết cái chuyện này. Và nếu mà option thứ hai nhắc mà nó tốt thì ok không nói. Nếu mà option thứ hai mà không ăn thua thì bây giờ mình dứt qua option thứ 3. Mình nhắc lần 2. Ê mày, bữa tao có nói mày về cái chuyện mà xả rác lung tung á. Tao cũng ngại nói nhiều lắm. Bữa tao nhắc lần rồi, nay tao nói lần cuối thôi nha. Bây giờ nói chung là mình là sống mình cũng phải để ý tới môi trường chung. Nên là giờ tao thấy nếu mà mày không có ngưng được cái này á, chắc tao dọn ra tao ở riêng. Rồi có gì mày tự kiếm người mà mày share tiền phòng nha. Chứ mà tao đã nhắc 2 lần rồi, nhắc nhiều tao cũng ngại lắm nha. Cứ tiếp tục thế này là tao chuyển đi đó. Tao chuyển đi là mày tự kiếm người thuê vô để mà chia sẻ tiền phòng với mày đó. Đó. Thực ra cái lời này nói ok, nói thì thấy nhẹ nhàng nhưng thực ra nó giống một lời đe dọa hơn. Bắt đầu bắt nó phải chịu trách nhiệm. Nếu mà mày không sạch lên được thì tao ra. Và khi tao ra thì mày mệt á, mày sẽ phải kiếm ai đó thuê và trả cái số tiền mà tao trả hàng tháng đó. Đó, lúc này người ta đã phải chịu trách nhiệm cho hành vi của mình. Thì bây giờ chịu không chịu kệ mày. Thiệt, chịu không chịu kệ. Cái lời thứ hai này coi như cái lần cuối cùng rồi. Nếu ok dừng lại thì ở tiếp, còn không dọn ra. Ví dụ vậy. Tức là khi mà các bạn đã được trang bị những kiến thức về giải quyết vấn đề thì các bạn sẽ luôn có cách và phản ứng rất nhanh. Chứ các bạn không phải khốn khổ, cãi lộn và mong người ta một ngày nào đó tự động trở nên hết bê bối vì bạn. Không bao giờ. Bạn phải tác động một cái điều gì đó. Và ví dụ như tôi đi, trong kiến thức hạn hẹp của tôi về tâm lý, về giải quyết vấn đề, tôi nghĩ ra liền được 3 option. Và tôi cảm thấy thanh thản lắm. Tôi không phải mất quá nhiều thời gian để lo lắng về nó nữa. Vì tôi biết mình phải làm gì, đúng không? Nên hãy học đi. Cuối cùng hết, các bạn biết nhiều thì nó luôn có lợi. Cái người mà ngày nào cũng học thì khi mà đụng chuyện, họ có sẵn cái nền rồi, họ giải quyết rất lẹ. Còn cái người mà không bao giờ học, đụng chuyện một cái sẽ cuốn cuồng. Và những người đó thì gần như là sẽ chịu hết tất cả những cái điều tiêu cực của những xung đột. Tôi nói thiệt, tất cả những xung đột luôn. Tôi đã cố tình tôi lấy một cái ví dụ về nhà trọ vì tôi đã thấy quá nhiều người phải gọi là căm ghét nhau, không nhìn mặt nhau trong cái thời điểm mà ở trọ chung với nhau luôn á, ghét lắm luôn á. Nhưng họ vẫn không biết phải làm gì. Thì cuối cùng hết họ rất khổ các bạn nha.
Nên chốt lại chút xíu để các bạn quên mất cái ý chính. Thứ nhất, hãy chấp nhận cái việc là không ai tự động thay đổi vì bạn đâu. Hãy chấp nhận điều đó. Và thứ hai, hãy học về thuyết phục, về tâm lý, về kỹ năng giao tiếp. Học tất cả đi, không thừa đâu. Và tôi đã làm rất nhiều những kiến thức về giao tiếp ở trên YouTube, dọn sẵn cho các bạn xem. Các bạn ra nhà sách, rất nhiều sách về giao tiếp, về thuyết phục, về giải quyết vấn đề, về tâm lý. Nhiều lắm. Bạn lên Google, bạn gõ kỹ năng thuyết phục đầy ra. Các bạn đang sống trong cái giai đoạn mà quá nhiều thứ dễ dàng tìm kiếm để học. Thì bây giờ ăn thua cái độ lười hay độ siêng của các bạn thôi. Còn tôi có một cái option đơn giản hơn. Nếu các bạn cảm thấy mình không cần phải học, mình không cần phải biết nhiều, thì hãy vui vẻ với những bất hạnh mà những xung đột đó mang tới. Chứ mà tôi không hề có thiện cảm với những người ngày thường không bao giờ biết học, rất lười, nhưng đụng chuyện lại rên, lại than rất là to. Thì tôi lại không thích những cái trường hợp đó. Thật sự nó có nhân quả ở đây hết mà. Nên hãy nhớ nha, cái này là cái rất khổ đó. Rất nhiều người khốn khổ về mặt tâm lý, về mặt hạnh phúc khi mà có cái tư duy này đó. Tư duy cầm chắc thất bại thứ hai đó. Rồi, mến chào các bạn. Như vậy là các bạn đã vừa nghe xong cái bài ngày hôm nay ha. Về hai cái tư duy, đơn giản không? Đơn giản thiệt. Đúng không? Bình dân không? Bình dân thiệt. Nhưng nguy hiểm không? Nguy hiểm thiệt. Và đặc biệt là dễ thấy không? Dễ thấy thiệt. Xung quanh có không? Có nhiều. Đúng không? Thời gian gần đây là tôi cố tình toàn là tôi kiếm những cái chủ đề mà dễ thấy trong cuộc sống này, với mong muốn là nếu nó quá phổ biến thì mình có thể sử dụng những kinh nghiệm của mình để giúp ích được cho ai đó, tránh cũng được thôi. Để gọi là master, để gọi là siêu giỏi thì cần thời gian, nhưng ít nhất là mình biết về cái việc đó, mình tránh những cái nguy hiểm cho cuộc sống của mình, thì như vậy quá hạnh phúc rồi. Thôi, cái bài kỳ này tôi xin phép được dừng lại tại đây các bạn ha. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian ngồi và xem cùng với tôi. Tôi trân trọng cái điều đó rất là nhiều. Bây giờ thì bye bye các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại trong tuần sau các bạn nha. 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần.